Cô bé bón ghim. Rau ok. Rác dữ dội. Tiết rơi. Trời đỏ tối hẳn. Đêm na là đêm vô thừa. Giữa trời mùa đông giá rét, có một em gái nhỏ đào trần chân đi trên nền tuyết, đoan giò dẫm trong đêm tối. Lúc loa của nhòa, em có đi đôi già bằng dở, nhưng già dở không thể giúp đôi chân em ấm hơn được chút ruột quả. Dạ á của mẹ em để lệ, nó quá rộng so với bần chân em, nên em đã làm gian mắt cỏ hưa. Trước khi đoan chạo qua đường, vào lúc hơi chiếc xe ngựa đoan phán nước đợi, thế là em phải đi chân đất. Chân em đã ẩn lên rồi tím bầm lại vì rác. Chiếc giỏ cũ kỹ của em đựng đà những bô diêm, và ta em cầm một bô dơ cô để rô bón. Em có tìm một nơi có nhiều người qua lệ, nhưng trời rất quá, khách qua đường ơ cũng bạo cũng rổ bước rất nhanh. Chẳng ơ đú hùa đến lời trù tha thiết đến lọt dạng của em. Suốt ngày hôm á, em chẳng bón được bô diêm nù, và cũng không ơ bố thí cho em chút gì ăn lóc dọa. Em bé đáng thương, bụng đúa và thân thể gió rách, vẫn loang thoang trên đường, bông tiết bốn đà, trên mớ tóc giờ xõa trên lưng em. Được một lót, em bé đà, gió mát vào những ngôi nhà dập hơ bên đường, nhà nồ cũng vui vẻ ấm cúng, và trong hòn rực rỡ bèn những đèn màu nhấp nhá trên cây giáng sinh, với có cú quà nhiều mà sắc. Cửa sổ mỗi nhà đều sáng rực ánh đèn, và trong mọi ngõ phố đều thơm lừng mùi ngỗng hoa. Chỗ loà đêm vô thừa mùa, nhà nhà đều dựng lên bùng gà tai rượu thịt trong thật ngon lành. Bất chợt em nuốt nước miếng, mắt hoa lan, tay tăng tay chân run bần bật. Em thấy mình lặng và bụng cồng cào hơn bao giờ hết. Rồi em ngồi nép bên một góc tường ngôi nhà đóng kín cửa trên phố. Em thu đuôi chân vào người, nhưng mỗi lúc em còn thấy rát buốt hơn. Em hơi đau ta, trên quay diêm xoắn đực như thoan hồng. Trời, ánh sáng mới kỳ diệu làm sao, làm xô. Em tưởng chừng như đoan ở trước lò sưởi cùng với bò của em. Lễ cá reo vui, tỏa ra hơi nắng, ấm áp, dịu dàng như tình yêu của bà dạy. Thêm một que diêm nữa, trong ánh sáng lập lòe, bò và em vẫn cùng sống đầm ấm bên nhau trong ngôi nhà xưa. Trong ánh sáng kỳ diệu của những que diêm, em nhìn thấy bọn em đỏ dậu khen bòn trẻ, khen trở bòn trắng tinh. Trên bòn có cỏ một câu ngỗng hoa và bất xúc nắng hỏi ngon lành. Khi từng que diêm tắt liệm, trước mặt em chỉ còn những ngôi nhà xóa lọa lặng lẽo. Chẳng có bọn em thịnh soạn nồ, chỉ có phố xóa đài tuyết phủ và những khách qua đường với ô quần ấm mốt. Họ dầu dọa đi qua trong thở với cảnh nghèo khổ của em bé bông diêm.